Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh canh sắc tai theo kiểu truyền thống nha, không cần khuôn ép. Bánh canh có thể nấu chè nè, hoặc là mình nấu với nước súp xương thịt ăn rất là ngon, có độ dai ngọt tự nhiên và trắng tinh luôn, không hề bị hôi bột. Thì mời các bạn vào bếp để cùng thực hiện và vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mới nhất nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị bột. Mình có đây là 200g bột năng hay là bột mì tinh và 400g bột gạo. Thì các bạn có cái loại to thì mình dùng loại to, không có thì dùng loại mịn nha. Một muỗng cà phê muối mình cho vô bột luôn. Và bao nhiêu bột thì các bạn sẽ dùng bao nhiêu nước nha, 600ml nước. Bột gạo các bạn sẽ cho hết vô trong cái thau. Bột năng thì mình chỉ cần cho một nửa thôi là 100g, còn 100g mình chừa lại một chút nữa mình sẽ nhồi bột. Rồi trộn đều hai loại bột lại. Xong rồi các bạn sẽ lấy nước mình cho vô, 600ml nước mình cho vô hết luôn. Rồi trộn đều cho bột nó tan. Thì nước này là nước lọc bình thường thôi. Mình làm theo kiểu này thì bánh canh nó có cái độ dai tự nhiên. Khuấy cho nó tan hết rồi thì bây giờ các bạn sẽ gây lại nha, để cho nó mịn những cái phần lợn cợn nè. Gây vậy thì bột khi mà mình khuấy lên nó mịn, nó không có bị óc trâu. Các bạn gây xong là nó mịn vậy nè. Và mình sẽ chà cho nó kỹ lại. Đây, phần bột nó chưa tan còn nhiều lắm. Xong rồi mình sẽ bắt lên bếp để khuấy luôn. Các bạn khuấy bột thì mình để lửa nhỏ, để bột nó chín từ từ, nó không có bị vón cục nhanh á. Khuấy đều tay nha, cho nó đừng có bị bám. Khuấy một hồi bắt đầu nó có cái dạng hơi sệt rồi nè. Các bạn cũng đảo liên tục, lúc này nó sẽ bám ở dưới đáy chảo. Rồi nó đặt lại thì nó sẽ hơi nặng tay hơn. Và các bạn cứ khuấy tiếp tục đến khi nào mà mình không còn thấy bột ướt nữa mới được. Khuấy cho nó khô lại luôn á. Bây giờ khói bột nó không còn ướt nữa và nó tụ thành một khối vậy nè. Vậy là được rồi đó, mình sẽ tắt bếp luôn. Cái phần bột khô nãy mình chừa lại nè, gắt ra xong rồi các bạn cho cái phần bột này lên. Sẽ dàn ra để cho bột nó nguội bớt á, tại vì nó còn nóng lắm. Cho nó nguội bớt rồi mình sẽ nhồi luôn. Bước nhồi này sẽ giúp cho bột nó có cái độ dai tự nhiên. Các bạn nhồi vậy nè cho nó kỹ nha. Nhồi đến khi nào mà khối bột nó dẻo mịn mà mình sờ vô nó không có dính tay á. Và mình cho thêm bột khô để mình nhồi. Nhồi đều hết rồi, bột mịn thì các bạn sẽ chia ra để mình dễ cán. Chia ra 4 cục đi để dễ cán hơn. Và phủ bột áo chút xíu rồi các bạn nhồi sơ lại. Rồi bây giờ mình sẽ cán bột nè. Cán cho nó mỏng ra. Phủ bột áo lên. Thì cái bột nó sẽ hơi mỏng vậy nè. Tho bột vô cây dao luôn. Các bạn cắt lần khoảng 4 miếng bột cho nó nhanh á. Cắt ra những cái sợi nhỏ nhỏ thôi cho nó đều. Rồi mình cho qua một bên. Các bạn cắt tương tự ha. Và trong lúc cắt thì nhớ phủ thêm bột áo. Rồi mình cắt xong hết trơn rồi nè. Bây giờ mình cho nó qua những cái sợi bánh canh. Mình làm sẵn vậy nè. Cái khi nào ăn thì các bạn lấy ra ăn nó cũng nhanh. Cho nó vô trong cái gỗ để nó gớt cái phần bột khô còn lại á. Mình gây ra bớt nha. Rồi xong mà đem đi luộc. Nước phải sôi, các bạn hãy thả bánh canh vô. Và mình thả vô thì cho nó gời ra như nè, để nó không có bị dính chùm lại á.
Nước nấu phải hơi nhiều một chút thì cho cái sợi bánh canh của mình chín kỹ. Rồi bây giờ các bạn sẽ đẩy nhẹ nó để cho nó không có bị bám ở dưới cái đáy. Khuấy vậy nè và cho nước nó sôi bùng trở lại. Nước nó sôi lên thì các bạn cũng khuấy sơ nữa để chừng nào mà sợi bánh canh nó nổi lên trên mặt á và nó hơi trong lại thì nó mới chín. Bây giờ nó nổi lên trên hết rồi nè và nó hơi trong cái phần da ở ngoài á, vớt nó lên, thả vô trong cái thau nước để mình rửa cái phần bột. Rửa vậy á, nó không có bị hôi bột. Xong rồi các bạn đem đi xả lại nha. Mình xả khoảng 2 nước để cho sợi bánh canh nó trong, nó không có bị hôi bột, cũng như là mình để được lâu nữa. Rồi mình sẽ để đây cho nó ráo nước. Bây giờ thì quay qua cái nồi nước súp để ăn cùng. Mình hầm nước súp xương với củ sắn và củ cải đỏ, và thêm củ cải muối nữa cho nó thơm. Phèo non thì các bạn luộc với gừng và hành tím để khử mùi và luộc trong vòng 20 phút. Phi hành tím để chút nữa ăn cùng với nước súp. Phi cho nó vàng rồi các bạn vớt lên. Bánh canh nãy giờ mình để được nửa tiếng rồi nè, bắt đầu nó hơi se cái phần mặt lại rồi đó. Sẽ cho qua tô. Nó khô ráo. Chan nước súp lên. Cho thêm ngò gai nè, hành phi, ớt, tiêu. Cuối cùng là các bạn sẽ dắt chanh lên và thưởng thức. Bánh canh này rất là ngon luôn, mình có thể ăn được nhiều món. Nó có cái độ dai ngon nè, và ăn nó không có bị hôi bột nữa, không cần khuôn. Thì mời các bạn nha. Bánh canh thì nó dai nè, và nó có cái độ mềm mềm. Ăn với cái nước súp thì nó thơm đậm đà, rất là ngon. Phèo thì các bạn luộc vậy nó không có bị hôi nè, và ăn nó ngọt nữa. Sợi bánh canh nó trắng trong. Thì ngoài bánh canh mặn này thì các bạn có thể nấu thêm chè bánh canh ngọt đường thốt nốt. Có thể xem thêm trong kênh của mình đã chia sẻ nè, cũng như là bánh canh tôm với nước cốt dừa. Và xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mới nhất miễn phí nha. Hẹn gặp lại ở video tiếp theo.